Tôi bước ra đường trong cơn mưa đang tầm tã quá, không nón che đầu, không áo mưa, ướt sũng lạnh lùng chơ vơ thảm hại. Ngọn gió phương Bắc ùa vào tay tôi, gió thổi rất lạnh. Xa xa trên mặt nước một chiếc tàu cờ nhỏ chạy ngang qua, ánh sáng tệ nhạt cắt xuống từng giọt sóng hát thiêu. Nhà bên cạnh ai nói cười, nhà bên cạnh ai cất lời, nhà bên cạnh ai hát bài thiết tha. Chợt con mèo kêu tiếng buồn, chợt tay luồn trong khói mờ sương trắng. Tựa đang ngồi trên chuyến tàu vượt qua bình nguyên phẳng lặng, chợt bắt gặp